ra chợ thấy 5 loại rau này nhớ mua ngay. Vừa ngon lại bổ dưỡng, không bị phun thuốc. Những loại rau này không chỉ giàu dinh dưỡng, giá rẻ mà còn sạch. Hiếm có thuốc trừ sâu. 1. Rau lang. Trước đây rau lang được coi là thứ rau của người nghèo vì người trồng thường cắt mang về nấu cám lợn. Nhưng vài năm trở lại đây, rau lang đã và đang trở thành một thứ rau khá phổ biến. Do đó, thay vì trồng lấy củ hoặc để ngọn thật dài thì rau lang được trồng thành rau ăn lá. Rau lang trồng rất dễ, chỉ cần trồng cành dưới đất ẩm. Không những thế rau lang còn ra nhiều nhánh. Dễ nên chỉ cần trồng một lần là có thể thu hoạch dài ngày. Công sức để chăm sóc rau lang thường không nhiều và rau lang cũng rất ít sâu bọ nên người trồng không phải bận tâm quá nhiều vào việc dùng thuốc trừ sâu. 2. Cải thảo. Cải tây. Cải thảo là loại rau theo mùa. Trong giai đoạn cải thảo còn là cây con, người ta cần sử dụng thuốc diệt côn trùng, sâu bướm. Thời điểm này cách thời điểm cải thảo được thu hoạch và đưa ra thị trường một thời gian khá dài. Cũng có nghĩa là khi chúng ta mua về ăn, dấu vết của thuốc trừ sâu, diệt côn trùng còn lưu lại rất ít. 3. Rau mồng tơi. Rau đay nằm trong danh sách rau dễ trồng và ít bị ngậm hóa chất không thể không kể tới rau mồng tơi. Rau mồng tơi là loại rau khá phổ biến trong bữa ăn gia đình, nhất là vào mùa hè. Trong mồng tơi chứa chất nhầy pectin rất quý để phòng chữa nhiều bệnh, làm cho rau mồng tơi có tác dụng nhuận tràng, thải chất béo chống béo phì, thích hợp cho người có mỡ và đường cao trong máu, tác dụng trừ thấp nhiệt, làm cho người lao động ngoài trời nắng nóng duy trì được sức khỏe, phòng chống bệnh tật như mỏi mệt háo khát, bứt rứt. Rau mồng tơi có thể trồng thành luống ở vườn sẽ cho thân cây mập, lá to. Nếu diện tích đất hẹp cây vẫn phát triển nhưng thân và lá sẽ nhỏ hơn. Cùng với rau mồng tơi là rau đay. Rau đay không phải món khoái khẩu của sâu bọ nên cũng không bị ngậm hóa chất diệt sâu bọ của người trồng rau. 4. Rau dền cơm. Rau dền cơm có bộ rễ khỏe, ăn sâu nên khả năng chịu hạn, chịu nước tốt, sức nảy mầm cao. Rau thường mọc nhiều ở vùng có khí hậu ôn đới lẫn nhiệt đới. Rau dền cơm cũng là một trong số những loại rau được những người nông dân đánh giá là hiếm khi phải sử dụng đến hóa chất diệt sâu bọ. Các mẹ nên bổ sung loại rau này vào bữa cơm gia đình thật nhiều vì nó vừa an toàn lại vừa tốt cho sức khỏe. 5. Củ sen. Củ sen mọc trong ao nên từ lúc trồng đến khi thu hoạch ngay cả việc bón phân cũng vô cùng ít. Chúng chủ yếu hấp thu dinh dưỡng từ môi trường sống. Nước và bùn giúp củ sen hầu như không bị sâu bệnh. Củ sen giàu khoáng chất, vitamin C, chất xơ, giúp thanh nhiệt, giảm cân. Một số lời khuyên để chọn rau sạch. Các mẹ nên chọn mua rau đúng vụ. Như thế các loại thuốc trừ sâu, thuốc bảo quản được sử dụng ít hơn. Sau khi mua rau về, có thể ngâm trong nước sạch từ 10 đến 60 phút rồi mới bắt đầu rửa rau. Như vậy có thể khử đi 10-60% lượng thuốc trừ sâu còn lại trên rau. Ngoài ra cũng có thể sử dụng nước muối loãng hoặc nước gạo để trung hòa tính độc tố có trong thuốc trừ sâu. Đối với các loại quả như cà tím, ớt xanh và đặc biệt là hoa ăn trực tiếp, cần ngâm kỹ rồi mới rửa, gọt vỏ hoa quả khi ăn. Để rau dưới ánh nắng mặt trời khoảng 5 phút cũng là một cách để làm giảm đi lượng thuốc trừ sâu tàn lưu trong rau. Đối với một số loại rau chịu được nhiệt như súp lơ, các loại đỗ, rau cần, sau khi rửa sạch, cần trần qua nước nóng để lượng thuốc trừ sâu trong đó thuyên giảm bớt.